Một, 그리워함. nỗi nhớ. Hai, 희망. niềm hy vọng. Ba, 노력. sự cố gắng. Bốn, 연습. sự luyện tập. Năm, 구매. việc mua. Sáu, 걱정. nỗi lo lắng. Bảy, 먹기. việc ăn. Tám, 탐색. sự khám phá. Chín, 원망. nỗi hận. Mười, 공부. việc học. Mười một, 자랑. niềm tự hào. Mười hai, 기대. niềm mong chờ.